Dụng cụ giá sướng, sửa chữa siêu sướng. Duy nhất từ ngày 8 tháng 5 đến hết ngày 8 tháng 6 này, Tiến Thành dành tặng đến quý khách hàng loạt thiết bị và dụng cụ giảm cực sốc đến 20%, mua máy cấp nguồn giảm đến 20%, mua máy hàng giảm đến 18%, mua máy khò giảm đến 15%, mua kính hiển vi giảm đến 9%, combo dụng cụ hỗ trợ kỹ thuật giá chỉ 190.000 đồng, phụ kiện và thiết bị chuyên dụng giảm đến 10%. Cần chần chờ gì nữa mà không ghé ngay Tiến Thành để chọn cho mình những thiết bị và dụng cụ ưng ý nhất. Mọi thắc mắc về chương trình xin vui lòng liên hệ qua hotline 0982 142434 để biết thêm chi tiết.